Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm và mũ sư tử như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Đầu tiên mình sẽ dùng len màu vàng để móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc 6V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V, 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 và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Trong móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1B, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x. Mình được một cụm 1x 1V 1x nha. Cụm tiếp theo 1x, 1V, 1x. Cụm tiếp theo 1x, 1V, 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc 3x 1V,
nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài thôi nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Hai, ba, một V, một, hai, ba, một V, một, hai, ba, một V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 mình sẽ móc 4x1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra. Mình sẽ móc là 2x1V, 2x nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 1V, 1, 2. Mình được cụm đầu tiên nha, 2x, 1V, 2x. Cụm tiếp theo 1x, 2x, 1V, 1x, 2x. Cụm tiếp theo 1x, 2x, 1V, 1x, 2x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Kéo len ra, cắt len luôn. Mình sẽ đưa cái len thừa xuống phía dưới. Sau đó sẽ dùng kim khâu để giấu sợi đi nha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ nha. Tiếp theo mình dùng len màu trắng để móc cái phần thân. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng lúc nãy mà mình móc cạnh ngoài thì bây giờ mình sẽ móc cạnh trong. Đâm kim móc kéo sợi len qua. Đây sẽ là hàng số 9 nha. Lên một mũi móc xích. Móc vào cái chân móc mình vừa lên mũi móc xích một mũi móc đơn. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Ở hàng số 9 này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn nha. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên nha. Mình sẽ có 24 mũi móc đơn cho hàng số 9 nha. Lên một mũi móc xích qua hàng số 10. Hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc cũng một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trong móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp. Mình sẽ lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Mình có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy. Kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích qua hàng số 13. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc cũng một mũi móc đơn. Tổng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Kéo len qua hết 5 cái vòng dây trên kim. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, cũng lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4,
Kéo len qua hết 5 cái vòng dây trên kim này luôn nha. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình chỉ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Kéo len ra mình tiến hành nhò gòn vào luôn nha. Sau khi nhò gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Hàng số 17. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu len để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình chỉ khâu vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại. Đâm kim xuống, đâm qua cái mũi bên cạnh. Sau đó đâm kim xuống dấu sợi luôn nha. Như vậy là mình đã làm xong cái phần thân nha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9, hàng số 10, hàng số 11, hàng số 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc, 1 2 3 4. Một mắt ở đây. Mình sẽ gắn mắt vào đây và đây nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu vàng để móc cái phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 1x 1v nha, kẹp luôn các sợi thừa vào luôn. 1x đánh dấu là cái mũi đầu tiên.
Chân móc tiếp theo 1V, mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 9 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Như vậy là mình đã làm xong một bên tay nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái tay giống như vậy nữa nha. Đây là sau khi mình đã làm xong 2 chiếc tay nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần mũi nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên 2 mũi móc xích, 1, 2. Mình sẽ tạo một mũi hạt bắp nhỏ nha. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Mình sẽ có 3 cái vòng dây trên kim như vậy, kéo len qua hết luôn. Lên tiếp 2 mũi móc xích, 1, 2, trượt mũi vào cái vòng tròn ma thuật. Sau đó lên tiếp 2 mũi móc xích, 1, 2, móc vào cái vòng tròn thêm một mũi hạt bắp nữa. Mình lấy len 2 lần thôi. 1 nè, 2, mình có 3 cái vòng dây trên kim như vậy, kéo len qua hết luôn. Sau đó lên 2 mũi móc xích, 1, 2, trượt mũi vào cái vòng tròn ma thuật. Sau đó siết len lại, lằn nó ra, kéo len này ra, cắt len luôn nha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũi nha. Mình chỉ cần cột 2 cái dây này lại với nhau là được nha. Tiếp theo mình sẽ dán các phần mũi vào nha. Mình sẽ canh nó ở giữa nè, mình sẽ dán vào đây. Sau khi gắn cái phần mũi này vào xong thì mình sẽ tách lấy 2 sợi len màu đen để mình thêu thêm cái mũi đen ở đây nha. Đâm kim móc, đâm cái kim vào đây, sau đó đâm vào vị trí giữa ở trên đây nè, kéo len qua, chừa một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Sau đó mình sẽ đâm kim xuống, đâm lên phía trên này, mình sẽ tạo một cái hình tam giác như vậy nha. Mọi người sẽ khâu một cái hình tam giác giống như vậy. Tiếp theo thì mình sẽ đâm ngang qua để nó liếp cái chỗ vàng vàng này lại nha.
Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mũi nha. Tiếp theo thì mình sẽ khâu cái phần tay vào nha. Tay thì mình sẽ khâu ở hàng số 3 và 4. Mình sẽ đếm từ trên xuống 1, 2, 3, 4. Thì mình sẽ khâu ở hàng số 3 và 4 nha. Mình canh từ ở đây đi lên. Đâm kim móc từ phía sau lên. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tay nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Đây là sau khi mình đã khâu hai tay vào xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ làm cái phần bờm nha. Tôi sẽ cắt cho mình nhiều cái đoạn len ngắn ngắn nha, tầm 10 cm đổ lại thôi. Để sau đó mình sẽ đâm cái kim móc vào đây. Mình sẽ canh nó là kiểu nằm sau cái tay nha. Đây mình sẽ làm một vòng quay như vậy luôn. Đâm kim móc vào, kẹp đôi nó lại, mình sẽ kéo qua như vậy nha. Sau đó kéo cái này qua. Đó, mình được một cái đầu tiên. Cái thứ hai mình cũng gặp lại, kéo cái len này qua. Đó, đâm kim xuống đây, kéo hai cái sợi này qua luôn. Mình được cái sợi thứ hai nè. Tí nữa thì nếu mà làm xong hết thì mọi người sẽ kiểu mà mình sẽ tách sợi ra như vậy là nó sẽ xù ra nha. Sau đó mình sẽ cắt lại cho nó bằng. Mọi người không cần ấy nhiều, mình cứ nhắm tương đối là được rồi nha. Đó, mình tí nữa mình sẽ cắt ngắn khoảng ở này là được nha. Mình sẽ đi hết một vòng từ đây qua đây luôn. Mọi người cứ canh sau cái tay này là được nha. Đây nè. Đây là sau khi mình đã gắn các sợi len vào, rồi sau đó mình sẽ xé nhỏ nó ra vậy nè, làm cho nó tua ra. Rồi bây giờ thì mình sẽ cắt nó đi nha. Mình sẽ canh cái sợi len làm sao mà cho nó cao hơn cái phần tay này nha. Mình sẽ canh cao hơn khoảng một tí xíu như vậy nha. Mình sẽ cắt từ đây nè, để mình dễ canh. Đó, sau đó mình sẽ cắt các xung quanh cũng đều bằng cái đó hết luôn nha. Mọi người cứ vừa cắt mình vừa chỉnh nha, để xem kích thước bao nhiêu thì nó hợp với cái nắm của mình nha. Đây là sau khi mình đã cắt tỉa xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ gắn mắt vào. Mắt thì mình sẽ gắn ở giữa hàng số 2 và 3 nha. 1, 2, 3. Giữa hàng 2 và 3 mình sẽ gắn mắt ở đây. Đây và đây nha. Đây là sau khi mình gắn mắt xong nha. Nếu mà mọi người thấy cái phần bờm này nó thưa quá thì mình có thể làm thêm một lớp ở phía sau nữa nha. Mình sẽ đi thêm một hàng như vậy nữa, là nó sẽ khít lại thôi, nó không còn thưa nữa. Như vậy là mình cũng đã hoàn thành xong bé nắm đòi mũ sư tử rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.